Hi, chào các bạn trở lại với kênh của mình. Và hôm nay thì mình có một người bạn mới, đó chính là Sa. Hello các bạn. Mình tên là Sao và mình đang muốn làm cùng bạn Bi, kênh Thanh Hằng nữa. Đúng không các bạn? Hôm nay thì mình có một cái slime mà do bọn mình tự chế và mình lấy ý tưởng từ đá này là cái đá màu này. Đó. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem slime nhá. Bây giờ luôn. Các bạn ơi, đây là slime của bọn mình. Có cả đá trắng luôn ấy. Kiểu nó có cả cloud luôn các bạn. Rất giống cloud luôn. Cũng giống fish luôn đây. Cái hạt disco, hạt nhựa đó. Đây là đá các bạn. Nhưng mà chơi nó hay bị văng đá ra ngoài lắm. Ai da. Đây, khi chơi nó sẽ bị dính một ít như này. Nên chỉ cần bóp lại hết luôn. Đó, những cái hạt như này rất là đẹp. Nhưng mà mấy cái hạt màu nó hay bị rơi. Bóp như thế này thì nó massage cho tay luôn nha các bạn. Các bạn nên chơi để giảm stress. Các bạn có thể làm nha. Mình sẽ dạy các bạn cách làm. Đầu tiên các bạn sẽ làm một cái slime. Thì xong rồi mình sẽ cho cái đá vào. Xong cái hạt đá này các bạn chỉ làm slime boxy bình thường cơ bản thôi. Rồi xong các bạn trộn đá vào. Nhưng mà các bạn nhớ là chúng ta phải để làm slime hơi dính nha. Làm slime mà cứng quá thì cho cái này mà cứng. Dính nhưng mà slime mềm nhưng không được dính tay các bạn. Nếu các bạn muốn mình hướng dẫn trực tiếp thì các bạn hãy comment ở phía dưới phần bình luận nhé. Cái này chơi rất là sẽ bị dính một ít ra và nó khá là bất tiện. Nếu mà các bạn mà làm cứng quá ấy, đấy thì các bạn có thể cho kem đánh răng. Kem đánh răng là một nguyên liệu làm dẻo slime rất là siêu nha các bạn. Sorry các bạn vì cái tiếng nó bị hơi ồn ấy, là do nhà mình đang ăn Tết nha. Xin lỗi nha. Tiếng hơi to đúng không? Bây giờ mình còn đang ở ngoài. Đây, đang ở ngoài đây. Cái này chỉ là nhà anh họ thôi nhá. Nhà mình thì các bạn còn nhớ mình hay quay ở nhà đó. Cái góc trên giường hay là trên bàn gì đấy. Mình có rất nhiều góc quay. Các bạn có thấy bị hơi rung không? Chắc hơi rung á. Thì mình quay điện thoại, mình quên không mang máy quay đi. Nó không được stick cho lắm. Nhưng mà nó chỉ có cái hay nhất là rất là massage cho tay luôn, thoải mái luôn. Và mình chơi từ nãy đến giờ mặc dù nó khá là bất tiện khi mà slime nó vừa dính xong rồi là vừa rơi đá ra ngoài, xong rồi dính hết ra xả này cả. Nhưng mà nó ngược lại vui, lại được massage này, được vui này. Đó, nó tơ như cloud luôn, là mây đó. Hơi rung đúng không các bạn? Video đến đây cũng là kết thúc rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Các bạn nhớ like và subscribe cho kênh của mình nhé, ở phía dưới. Ở dưới này. Đó. Nếu mà các bạn muốn mình và bạn Sao hướng dẫn slime này thì hãy comment ở dưới phần bình luận nhé. Bye bye.